cái chín to lắm tôm. Tôm đuôi. Ăn mít nào, tôm này. Tôm. Ngọt lắm. Ăn đi. Ngon à? Quả này tí về mình bổ ra chắc đem mình bán được ấy. Xong tiếp xem tôm luôn. Ngon thật. Ra cây kia nó tôm luôn. Nặng phết. Đi. Chúng có vẻ dài nhưng mà chưa chín mà cứng. Quả này dài này chắc là nó chín nhanh. Thôi mình cứ thu hoạch quả này ra. Chín. Này chắc chỉ 2 hôm nữa là
gai nhẵn như thế này, mũi to lắm đấy. Về tôm luôn. Nặng lắm tôm lụa. Chắc là mình lấy thế thôi. Chắc là 20-30 cân mất. Đi nào. Còn chín quá. Một con gì ăn mất rồi. Bổ thùng sẽ ăn được không? Chín cây lụng ngọt ngọt thật đấy. Ngon lắm tôm lụa. Thôi về thôi em. Về tôm lụa nặng lắm. Đi. Đi nào. Đi, về thôi. Cho em bé này nó đòi nó không thấy bạch bạch. Bữa nữa một túi đi. Hôm nay bà lại uống á. Hoa là cháu mua chứ không phải là cháu bán đâu. Mai lại uống nha bà Hoài. Cháu Túi mà của bà Hoa cũng là cháu mua mà. Cứ cho vào treo vào xe máy luôn lúc nào nhớ. Bảo mai bà lấy một chai gì? Đâu anh em chị ơi. Bán lẻ như nào ấy? Mấy cân. Thế đấy. Đấy, vào cái nhọn. Cái phay ngồi lái rồi mà. Có máy phay tay ấy. À. Rồi. Này, cho còn một miếng này. Ăn trước này. Một cái người ta nhiều được á. Thái nhà nào đây? Mấy thái nhà hủ mà. Nó chả ăn nữa. Hai cân hai. Ngọt mít thái mà. Đấy, nửa này. Được bao nhiêu? Cũng được. Nửa nào cũng được. Có 1 cân luôn. Ôi, nó thèm. Ê, quét đi nữa đi bà kìa. Không hay không. Cái đó. Thì nó đây nó. Cân 1. Cái chặt để cho phận để cho anh nhé. Cái này thì cho nó đủ cân. Mà đúng 1 cân nhỉ? Mình 5.000 thôi, 40. Mình chưa là Là 2 cân 3. 80.000. Cân đi. Bao nhiêu một cân này? Đủ. Nhưng mà chừng phải nữa cân nhưng mà hết còn 9 rồi. Có cắt luôn luôn chẳng cái. nó đòi nhiều cắn cho nó quá. Đắm nào cân. Cảm ơn chị nhé. Bác. Thấy lặng. Cái đây hay.
Ở đây vào quả. Nó không mềm đâu. Nó là mít thái không ạ? Cắt ra Nó là mít thái. Có tiền quả đấy. Con này ăn gì? Ăn gì? Lấy đường để lại nguyên ra thêm. Vâng. Đến giờ này không quay được xe. Đi đâu tổng là. Đây này còn non rất là ngon. Cho no vào nhá. Cũng khô rồi. Bây giờ mình sẽ nghiên cứu lấy nước vào đây cho ngàn vịt tắm. Nào anh Thảo, mày ra uống nước nào.
là bây giờ chúng mày cũng có tắm rửa nhá. Đấy. Đi về nấu ăn sáng. Tôm nuôi đi về nấu ăn sáng đi. Nào anh xem nào. Anh phải gặp nó thế nào chưa? Con đáng yêu. Chúng ta xem con này một tí đi. Lớn nhanh thật đấy. Con này vào nhé. Ngon lên con nhé. Ăn đi. Anh vừa lại tổ cho con mày nhé. Chăm sóc nó kỹ nhé. Ổn này vào thì nó mới ấm lớn nhanh được. Về đây. Tôm lục. Thế là đi rừng có mệt không? Thế không có anh ngồi một quả bếp nào hết. Thì không chứ. Muốn chín rồi đấy. Anh đi lấy hành rất là xong. Thử ăn muốn nào. Đây, anh múc ra đây cho chúng mày nguội trước nhé. Cái đây cho nó nguội một tí. Lúc ngoài không múc được tôm nguội. Nó đừng đi nữa. Ở đây mà ăn này. Ở đây con.
nguội rồi, tôm đâu, lu đâu? Anh về ăn bún đi. Đây, lên đây ăn nhanh. Nào về ăn bún đi. Nào. Ăn đi nhá. Xong rồi. Vừa non. Hết. Bún đâu. Ăn sáng này. Ăn đi. Chuẩn bị tắm này, tôm nuôi. Để tắm đi. Tắm. Tắm đi. Để đây tắm á. Nước ấm mà. Nước cả ngày lắm rồi. Thơm ngay. Đứng ở đây. Đấy nha, nước nha. Rồi đi đi. Đi đi. Lượt tôm nhá. Nào vừa để anh xoa cho thơm. Vô tắm miêu. Tông lô tắm mà có tắm rồi anh tắm nốt cho mình. Cho cái nồi đâu rồi? Lu.
chưa? Ăn chơi với anh nha.